Tôi rất là trân trọng các bạn, rất là quý tất cả các bạn, vì tất cả các bạn đã yêu thương tôi, đã quý mến tôi, đã cho tôi một tình bạn hữu với nhau. Ơn nghĩa tình bạn hữu tôi xin giữ trong lòng, vì các bạn mang tình yêu thương, mang niềm vui đến cho tôi. Tôi chơi bạn đúng tình, bạn cho tôi là đúng nghĩa. Tôi mong sao tình bạn hữu chúng mình mãi mãi vẫn tươi đẹp như thế này, và luôn luôn trân trọng và quý mến nhau. Và một ngày nào đó tôi lại gặp bạn, dù một câu nói hay là một lời chào, tôi rất là vui có thêm một người bạn bớt đi kẻ thù. Đó chính là người bạn tốt của tôi.